Xin chào các bạn. Trong video hôm nay, tôi muốn nói về một chủ đề rất nhạy cảm. Đó chính là Trung Quốc sẽ có khả năng bế quan tỏa cảm không? Thật ra tôi rất lo sợ sau khi các bạn nghe rồi sẽ cảm thấy lo buồn. Hình như trong tương lai tình hình thế giới sẽ có một biến động lớn. Nhưng mà xin các bạn thông cảm và bỏ qua. Tại vì nếu tôi không nói về vấn đề này, tôi không thể nói tiếp một vấn đề là chính là vì Trung Quốc có khả năng bế quan tỏa cảm. Việt Nam có khả năng gặp được một thời cơ vàng trong mấy năm tương lai. Xin các bạn quay tiếp video này. Cảm ơn các bạn. Tôi tin rằng trong thời gian gần đây các bạn đều nghe thấy sự phong tỏa ở Thượng Hải đã đến một mức là hình như Trung Quốc đã bị điên rồi. Trong tình hình là mỗi ngày đều điên phát sinh rồi thì chính sách Zero Covid có ý nghĩa gì? Có người nói là vì sĩ diện của ông Tập Cận Bình, có người nói là vì đề phòng biến chủng mới. Và ở đây tôi muốn đưa ra một lý thuyết, chỉ là một lý thuyết thôi, một khả năng thôi. Các bạn có thể thấy tôi chỉ là nói vui thôi và các bạn cũng có thể nghe vui thôi. Ok. Đó là Trung Quốc đang chuẩn bị một thế chế động viên thời gian và muốn dọn dẹp những ngày trung lưu. Các bạn thân mến, thật ra Thượng Hải không phải là thành phố duy nhất bị phong tỏa, không phải là thành phố duy nhất bị chấp hành chính sách Zero Covid, chỉ là vì ở Thượng Hải có nhiều người nước ngoài, cho nên âm thanh của họ, đau khổ của họ mới lây lan đến bên ngoài. Thật ra bây giờ không chỉ Thượng Hải, Bắc Kinh, Hà Nam, Hồ Nam, vân vân, Quảng Đông có nhiều thành phố cũng đang bị phong tỏa. Và chính sách Zero Covid của Trung Quốc sẽ không kết thúc trong năm nay. Tại vì ông Tập Cận Bình đã nói rồi, Trung Quốc kiên trì Zero Covid, chắc chắn là có nhiều người cảm thấy khó hiểu. Liệu Trung Quốc không sợ kinh tế bị ảnh hưởng không? Các bạn thân mến, trong khi kinh tế có vấn đề, không phải là mỗi người đều bị ảnh hưởng giống nhau. Đối với người giàu có, chỉ sẽ mất một ít thu nhập thôi. Không vui là không vui, nhưng không có vấn đề lớn. Chỉ là không thể mỗi ngày đi ăn đông hộp, mỗi tháng đi du lịch. Đối với người nghèo, tất nhiên, thu nhập sẽ có bị ảnh hưởng, nhưng mà cũng không có vấn đề lớn. Tại vì nếu không có yêu cầu thu nhập cao, cũng có thể chuyển sang bên khác, có thể đi tìm công việc khác làm. Và nếu không có nợ, cũng có thể quay trở về quê hương, có thể bất tiêu phí nhiều lắm. Chỉ là đối với những người trung lưu sẽ có vấn đề lớn. Tại vì đối với họ rất khó có thể đi tìm công việc khác làm. Và họ đều có nợ, tại vì có mua xe, mua nhà. Và họ đều là sinh sống ở thành phố. Tất cả các thứ đều phải trả chi phí nhiều lắm. Và theo lý thuyết của tôi, chỉ là một lý thuyết thôi, chính sách Zero Covid chính là muốn dọn dẹp những người trung lưu để tạo nên một kinh tế khép kín, tức là phi đô la hóa và không cần dựa vào thị trường nước ngoài nữa. Khi tôi làm việc ở Trung Quốc, theo quan sát của tôi, người trung lưu ở Trung Quốc chủ yếu là có 3 nhóm. Đặc trưng của họ là thu nhập của họ là ít nhất 10.000 nhân dân tệ, tức là 34 triệu Việt Nam đồng một tháng. Nhóm đầu tiên là cán bộ nhà nước. Nhóm này tôi rất quen, tại vì có nhiều bạn bè tôi đều là làm thầy giáo ở trường đại học. Mấy năm trước, thu nhập của họ không cao lắm, nhưng mà bây giờ tại vì kinh tế Trung Quốc đã phát triển rất nhiều, chính phủ có tiền, cho nên thu nhập của họ ít nhất cao hơn gấp 2 lần so sánh với người bình thường ở Trung Quốc. Cho nên bây giờ có nhiều người khao khát trở thành cán bộ nhà nước. Nhóm thứ hai, những người là làm việc ở công ty lớn. Ngày xưa chỉ có thể tìm thấy được họ trong những công ty nước ngoài, nhưng mà bây giờ cũng có nhiều công ty lớn Trung Quốc, ví dụ Huawei và Mỹ Tý. Nhưng bất cứ công ty lớn Trung Quốc hay là công ty lớn nước ngoài đều là tập trung vào hai khu vực Đồng bằng Chân Giang và Đồng bằng Châu Giang. Nhóm thứ ba, những người ông chủ của công ty nhỏ và vừa, thông thường họ đều là tiết kiệm bằng thương mại xuất khẩu. Theo thống kê năm 2019, 55% của họ là tập trung ở 6 tỉnh. Quảng Đông 13%, Chiết Giang 12%, Giang Tô 12%, Sơn Đông 8%, Hà Nam 5%, An Huy 5%. Và chỉ có Quảng Đông và Chiết Giang số lượng doanh nghiệp có tăng lên. Sự tăng lên này cũng phù hợp với sự phân phối của công ty lớn, tức là toàn Trung Quốc đều là dựa vào Chiết Giang, Giang Tô và Quảng Đông kiếm tiền. Trong 3 nhóm người trung lưu của Trung Quốc này, cán bộ nhà nước sẽ không bị ảnh hưởng vì chính sách Zero Covid. Tại vì dù sao, nhà nước cũng sẽ cho tiền và thậm chí họ sẽ cảm thấy vui hơn. Tại vì trong khi sự phong tỏa nghiêm túc như vậy, quyền lực của họ có thể trở thành rất lớn. Họ có thể quyết định ai có thể đi mua đồ ăn, ai phải đi trung tâm cách ly, ai có thể cách ly ở nhà, ai có thể đi khám bệnh,
ai có thể đi lấy thuốc mỗi ngày đều phải ở nhà, nhưng mà họ có thể đi đi lại ở bên ngoài. Nếu bạn là họ, bạn có vui không? Đối với tôi là rất vui. Có lẽ các bạn sẽ hỏi, thì hay giống khác thì sao? Họ chắc chắn là bị ảnh hưởng rất nhiều, tại vì họ đều là dựa vào thương mại quốc tế, thương mại đối ngoại để kiếm tiền. Các bạn thân mến, họ thật sự có nhiều góp phần cho kinh tế Trung Quốc, nhưng dân số của họ thật sự rất ít. Thật ra ở Trung Quốc, ngày Trung Lưu chỉ chiếm 10% dân số của Việt Nam thôi. Tức là chỉ có 10% là có thu nhập cao hơn 34 triệu Việt Nam đồng một tháng. Dân số của Việt Nam ở Trung Quốc là khoảng 750 triệu người, 10% của họ là 75 triệu người, và cán bộ nhà nước của Trung Quốc có 38 triệu người, thì ý là một nửa của họ là cán bộ nhà nước và một nửa khác của họ mới là những người phải tự kiếm tiền và dựa vào thương mại đối ngoại. Họ chỉ có khoảng 37 triệu người, trong dân số tổng cộng của Trung Quốc chỉ chiếm 2%. Họ chính là những người ông Tập Cận Bình muốn dọn dẹp. Vì sao? Vì nếu Trung Quốc luôn luôn phải dựa vào những người này kiếm tiền, thì ý là Trung Quốc phải luôn luôn bị kiềm chế trong hệ thống kinh tế nước Mỹ, tức là hệ thống kinh tế đô la. Tại vì giống người này là kiếm tiền bằng thương mại đối ngoại, thương mại quốc tế, cho nên tất nhiên là bán hàng và mua hàng đều là dùng đô la. Thì nếu có một ngày nào đó nước Mỹ có trừng phạt kinh tế cho Trung Quốc, ví dụ tăng lạm cho nước Nga, không cho phép Trung Quốc dùng đô la mua hàng và bán hàng, thì sao? Ví dụ bây giờ nước Nga có bị trừng phạt kinh tế, họ không thể mua hàng và bán hàng bằng đô la. May mắn là nước Nga có Trung Quốc mua dầu xăng và cung cấp vật liệu. Chính là Trung Quốc trả chi phí cho họ để đi đánh Ukraine. Nhưng mà nếu trong tương lai Trung Quốc muốn đi đánh Đài Loan, cũng bao gồm nước Nhật và nước Mỹ, thì có ai sẽ giúp đỡ họ? Cho nên tôi muốn đưa ra một lý thuyết rằng chính sách Zero Covid không phải là vì Trung Quốc đã bị tiền rồi. Ngược lại là vì họ đang tính toán rất chu đáo, họ đang chuẩn bị chiến tranh tương lai. Nói đến đây chắc chắn các bạn sẽ nghĩ là tôi lo sợ quá nhiều. Xin các bạn thông cảm và bỏ qua. Tại vì tôi dùng nhiều năm du học và làm việc ở Trung Quốc. Mỗi lần tôi có sự kỳ vọng cho Trung Quốc, mỗi lần tôi đều bị thất vọng. Cho nên tôi bảo cho mình quan sát Trung Quốc phải dùng một góc nhìn bi quan nhất mới đúng. Dù sao chỉ là một lý thuyết, tôi nói vui, các bạn cũng nghe vui được không? Và dù sao bây giờ chúng ta có thể khẳng định Trung Quốc muốn phi đô la hóa. Vấn đề còn lại là vì muốn phi đô la hóa thì cần phải dọn dẹp những người làm thương mại quốc tế không? Các bạn thân mến, tại vì phi đô la hóa không chỉ là không mua hàng bán hàng bằng đô la Mỹ, cũng bao gồm sản xuất bản địa hóa, tức là tất cả linh kiện, máy móc và sản phẩm đều phải sản xuất ở Trung Quốc. Tức là Trung Quốc không cần đi mua hàng từ bên ngoài nữa. Trung Quốc có thể cung cấp tất cả các thứ cho mình. Đối ngoại chỉ bán hàng thôi. Đó gọi là tự cấp tự túc. Có lẽ các bạn sẽ thấy tôi đã khoa trương, nhưng mà tuần trước ta có tin tức nói rằng Trung Quốc đã yêu cầu cơ quan nhà nước phải bỏ qua những máy tính là nhãn hàng nước ngoài. Trong tương lai cơ quan nhà nước chỉ có thể sử dụng máy tính nhãn hàng Trung Quốc. Các bạn chú ý, cũng bao gồm không thể sử dụng hệ điều hành nước ngoài, tức là không thể dùng Windows nữa. Thì dùng cái gì? Kỳ Linh, đó là hệ điều hành Trung Quốc. Tiếng Việt gọi là Kỳ Lân. Tôi thấy chúng ta có thể dự kiến trong tương lai Trung Quốc sẽ mở rộng chính sách này đến lĩnh vực tư nhân. Nhưng muốn làm được điều đó thì tất cả các thứ đều phải sản xuất bản địa hóa. Vì vậy tôi mới thấy Trung Quốc muốn dọn dẹp những người trung lưu. Có lẽ các bạn sẽ nghĩ rằng Trung Quốc là một quốc gia chế tạo lớn. Đó là sự thật. Nhưng chúng ta không thể không nghĩ đến một điều là trong một sản phẩm sẽ có một số linh kiện là chỉ yêu cầu kỹ thuật thấp. Trung Quốc có thể nắm bắt được. Nhưng cũng có một số linh kiện là yêu cầu kỹ thuật cao và Trung Quốc không nhất định đã nắm bắt được rồi. Cho nên phải mua từ bên ngoài. Cho nên có khả năng là chính là vì một linh kiện không thể nhập khẩu được và toàn sản phẩm đều không thể chế tạo được. Và vì muốn tránh khỏi tình hình này, Trung Quốc có thể làm bằng 3 cách. Cách làm đầu tiên là cấm người ta dùng sản phẩm nước ngoài. Nhưng mà tôi thấy cách làm này chỉ có thể làm được trong cơ quan nhà nước thôi, không thể làm được trong công ty tư nhân. Tại vì nếu cấm công ty tư nhân mua hàng từ bên ngoài thì không thực tế lắm, chứng tổng thái quá. Cách làm thứ hai là tự phát triển, tự học tập để có thể nắm bắt được các loại kỹ thuật cao. Nhưng mà tôi thấy ít nhất là trong mấy năm tương lai thì không thể làm được. Tôi chia sẻ một câu chuyện cho các bạn nghe.
Tôi có một người bạn là người Nhật Bản. Bạn ấy là học tiếng Trung nhiều năm rồi. Năm 2017, tôi gặp mặt với bạn ấy trong Đông Hoàng. Đông Hoàng là một khu vực công nghiệp rất quan trọng ở Quảng Đông. Bạn ấy là làm việc trong một nhà máy Nhật Bản. Nhà máy đó là chuyên môn sản xuất các loại đèn LED, đèn LED. Bạn ấy là giống với tôi là học khoa văn, cho nên không biết kỹ thuật, chỉ biết nói tiếng Trung thôi. Công việc của bạn ấy là kiểm soát chất lượng, tức là quality control. Khi tôi gặp mặt với bạn ấy đã làm 2 năm rồi. Và bạn ấy nói với tôi, Tuần, xin lỗi, trình độ tiếng Trung tôi bây giờ không tốt lắm, rời la rất nhiều. Cho nên nếu bạn nghe tiếng Trung tôi cảm thấy khó chịu, mong thông cảm. tôi tất nhiên là rất ngạc nhiên. Kitano, bạn ấy gọi là Kitano. Kitano, sao kỳ vậy? Bạn là làm việc ở Trung Quốc. Chính là vì bạn biết được nói tiếng Trung mới được tuyển dụng. Tôi nghĩ là công việc của bạn chủ yếu là phiên dịch. Thì trình độ tiếng Trung của bạn nên là tiến bộ không phải lùi ra. Tuần, công việc của tôi là kiểm soát chất lượng, cho nên phải giao tiếp với những kỹ thuật viên ở các nhà máy, và họ đều là người Nhật Bản. Cho nên tôi ít nói tiếng Trung, chỉ nói tiếng Nhật. Hóa ra là công ty của bạn chỉ hợp tác với những nhà máy Nhật Bản, đúng không? Không phải, họ đều là nhà máy Trung Quốc. Các bạn biết không, hóa ra là Trung Quốc vì muốn phát triển kỹ thuật cao, cho nên họ trực tiếp sang Nhật Bản mua lại những công ty Nhật Bản có kỹ thuật cao. Nhưng mà sau khi họ đã sở hữu những kỹ thuật cao rồi, họ không biết sử dụng, cho nên họ phải tiếp tục tuyển dụng những kỹ thuật viên vốn có của công ty đó sang Trung Quốc làm việc. Ok, ở đây có một vấn đề, nếu có một ngày nào đó những kỹ thuật viên Nhật Bản quay trở về Nhật Bản, thì những nhà máy Trung Quốc có thể tiếp tục sản xuất không? Chắc chắn là không. Nói chung, đối với Trung Quốc bây giờ vẫn phải dựa vào kỹ thuật nước ngoài. Nhưng đối với chính phủ Trung Quốc bây giờ, hay là nói trực tiếp hơn, đối với ước mơ của ông Tập Cận Bình thì không có thời gian nữa. Nếu trong mấy năm tương lai, Trung Quốc vẫn không thể thoát ra sự phụ thuộc vào kỹ thuật phương Tây, thị trường phương Tây, thì Trung Quốc sẽ ít khả năng có năng lực thách đấu phương Tây và đi đến Nhật Bản, nước Mỹ và Đài Loan. Từ đó, Trung Quốc vẫn có cách làm thứ ba, đó là quốc hữu hóa các công ty, các doanh nghiệp và các nhà máy. Nếu chính phủ Trung Quốc có thể sở hữu tất cả doanh nghiệp, thì chính phủ có thể thống nhất quản lý thị trường và dây cung cấp, tạo nên một kinh tế tuần hoàn khép kín, tức là kinh tế bao cấp, tức là chủ tiền hóa. Đến khi đó, Trung Quốc không cần dùng đô la Mỹ nữa, không cần thị trường và kỹ thuật phương Tây nữa. Cho nên Trung Quốc bây giờ đặc biệt phong tỏa những thành phố có thương mại đối ngoại, phong tỏa đến những công ty nước ngoài chạy ra hết, phong tỏa đến những doanh nghiệp nhỏ và vừa sắp phá sản. Đến khi đó, tại vì những công ty lớn nước ngoài đều chạy ra hết rồi, nhưng mà những máy móc, những thiết bị, những văn phòng không thể vận chuyển hết. Đến đó, chính phủ Trung Quốc mua hết những công ty nhỏ và vừa sắp phá sản. Đến đó, chính phủ Trung Quốc cung cấp tư bản trở thành cổ đông. Đến khi đó, những ông chủ và nhân viên đều sẽ cảm ơn chính phủ Trung Quốc. Cảm ơn chính phủ cứu giúp, cảm ơn chính phủ cứu giúp. Đến khi đó, ai ai đều là làm việc cho chính phủ Trung Quốc, không có nghề trung lưu nữa. Chính phủ Trung Quốc có thể thống nhất quản lý thị trường và dây cung cấp, thành công xây dựng một kinh tế khép kín, một thế chế động viên thời chiến. Đó, theo tôi, mới là mục đích cuối cùng của chính sách Zero Covid. Nếu có thể làm được điều đó, Trung Quốc sẽ chính thức bước vào thời đại bế quan tỏa cảm. Nhưng ở trên chỉ là một lý thuyết và suy đoán của cá nhân tôi thôi, cũng không bắt buộc sẽ xảy ra. Ví dụ nếu phong tỏa mấy tháng rồi, nhưng mà công ty nước ngoài không muốn chạy ra, và những công ty nhỏ và vừa vẫn có thể sống sót được, thì chính phủ Trung Quốc vẫn phải chịu thua. Các bạn thân mến, tôi lại nói quá dài rồi. Tôi chưa nói đến các bạn ở Việt Nam có thể làm thế nào để tận dụng cơ hội bằng này. Trong video tiếp theo, tôi sẽ nói về nếu Trung Quốc thực sự sẽ bế quan tỏa cảng, thì Việt Nam sẽ có bị ảnh hưởng gì? Chủ yếu là về mặt kinh tế. Đó là nội dung của video tiếp theo. Xin các bạn tiếp tục theo dõi kênh của tôi, ủng hộ tôi. Và nếu có thể, xin donate nhẹ tôi. Cảm ơn các bạn. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.